Tại sao mà Cuba, một quốc đảo màu mỡ, họ trồng được mía, trồng được thuốc để cuốn xì gà, nhưng lại không trồng được lúa như Việt Nam để tự chủ và vượt qua cuộc khủng hoảng lương thực? Chuyện trồng được cây gì, nuôi được con gì thì phải bắt nguồn từ đất và nước, và đó chính là yếu tố địa lý. Hãy bắt đầu bằng việc nhìn vào bản đồ của Cuba. Cuba là một đảo quốc nằm ở trung tâm của vùng Caribe, nơi giao thoa giữa Đại Tây Dương và Vịnh Mexico. Với diện tích khoảng 110.000 km vuông, Cuba lớn bằng 1/3 Việt Nam. Một nơi được mô tả là có cam ngon, xoài ngọt, vàng nông trại, ong lạc đường hoa rộn bốn phương. Địa hình Cuba chủ yếu là đồng bằng, chiếm tới khoảng 3/4 diện tích, với những cánh đồng trải dài phẳng lặng, được bao bọc bởi những dãy núi thấp ở phía đông nam. Đất đai ở đây thì cũng khá là đa dạng, từ đất đỏ giàu dinh dưỡng đến đất thịt nhẹ và cát pha, tạo ra một tiềm năng lý tưởng cho nông nghiệp. Thoạt nhìn, điều kiện này khiến người ta nghĩ rằng Cuba hoàn toàn có thể trở thành một vựa lúa, nhưng thực tế thì lại phức tạp hơn nhiều. Khí hậu Cuba mang đặc trưng nhiệt đới, nóng ẩm quanh năm. Mùa mưa kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10 mang lại lượng mưa dồi dào, trong khi mùa khô từ tháng 11 đến tháng 4 lại khiến đất đai khô cằn. Nghe hơi quen bởi vì khí hậu này thì cũng khá giống với Việt Nam, nơi mà cây lúa nước phát triển mạnh mẽ. Vậy điều gì đã ngăn Cuba tận dụng lợi thế địa lý này để trồng lúa quy mô lớn? Câu trả lời nằm ở một yếu tố khác cũng rất quan trọng và cũng liên quan đến địa lý, đó là nguồn nước. Ở Việt Nam, chúng ta có những con sông lớn như là sông Hồng, sông Cửu Long cung cấp nguồn nước dồi dào, chảy qua những cánh đồng phì nhiêu, nuôi dưỡng lúa gạo qua hàng thế kỷ. Hệ thống thủy lợi phức tạp với kênh rạch chằng chịt, đê điều kiên cố đã giúp Việt Nam trở thành một trong những quốc gia xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới. Nhưng ở Cuba, câu chuyện hoàn toàn khác. Đảo quốc này thì gần như thiếu vắng những con sông lớn và dài. Những sông ở đây thì ngắn, nhỏ và thường chảy ngầm dưới lòng đất, không đủ sức để cung cấp nước cho những cánh đồng lúa rộng lớn. Vấn đề này đã được giải thích trong câu chuyện vì sao Cuba không làm thủy điện như Việt Nam. Và điều này thì khiến cho nguồn nước tưới tiêu ở Cuba chủ yếu phụ thuộc vào nước ngầm và những hồ chứa nhân tạo. Nhưng mà việc khai thác nước ngầm thì đòi hỏi công nghệ và chi phí cao, tóm lại là rất tốn tiền. Đây là điều mà Cuba gần như là không thể đáp ứng được trong bối cảnh này, bối cảnh mà ngay cả tiền để nhập khẩu gạo với họ cũng là khó khăn, chứ chưa nói đến chuyện khai thác nguồn nước và thậm chí thì điện họ cũng đang thiếu. Ngoài ra, đất nông nghiệp ở Cuba tuy nhiều nhưng mà chỉ khoảng gần một nửa trong số đó là được canh tác thường xuyên. Nhiều khu vực đồng bằng màu mỡ đã bị bỏ hoang hoặc chỉ dùng làm đồng cỏ, không được khai thác hiệu quả như ở Việt Nam. Rất khác với Việt Nam. Ở Việt Nam, nhà nào chỉ cần thừa cho một tí đất là các bà, các chị cũng tranh thủ trồng rau rồi. Trên thành phố chỉ một chút đất ở ban công người ta cũng dùng để trồng rau, hay thậm chí là đất ở ngoài đường cũng được dùng để trồng rau. Đó là sự khác biệt rất lớn giữa việc tận dụng tài nguyên đất. Những cánh đồng lúa ở đồng bằng sông Cửu Long hay đồng bằng sông Hồng là kết quả của hàng trăm năm đầu tư vào thủy lợi và cải tạo đất, trong khi Cuba lại thiếu hạ tầng tương tự và có lẽ cũng thiếu thói quen tương tự. Chính sự khác biệt về mặt địa lý này, từ hệ thống sông ngòi đến hạ tầng thủy lợi, đã khiến cây lúa không phải là lựa chọn hàng đầu ở Cuba. Bây giờ, hãy quay thời gian một chút để hiểu sâu hơn vì sao Cuba không chọn cây lúa làm vị cứu tinh của lương thực. Từ thế kỷ 19 thì nông nghiệp của Cuba đã gắn bó với cây mía và thuốc lá, hai loại cây trồng mang lại giá trị kinh tế cao, đặc biệt là mía đường. Những cánh đồng mía đường trải dài các tỉnh từng là những cỗ máy in tiền của Cuba, xuất khẩu đường đi khắp thế giới, đặc biệt là Liên Xô, trước khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991. Thuốc lá với những điếu xì gà Cuba trứ danh cũng là niềm tự hào của đảo quốc này. Trong khi đó, lúa gạo chỉ đóng vai trò phụ, được trồng rải rác ở một vài vùng, nhưng chưa bao giờ trở thành trụ cột của nông nghiệp Cuba. Khi Liên Xô tan rã, Cuba mất đi thị trường xuất khẩu mía đường lớn nhất và nguồn cung dầu mỏ giá rẻ. Vừa mất tiền, vừa mất năng lượng. Cùng với lệnh cấm vận từ trước đó, nền kinh tế của Cuba đã rơi vào khủng hoảng. Họ không thể nhập khẩu phân bón, không có thuốc trừ sâu, không có máy móc hiện đại, nông nghiệp gần như sụp đổ. Và người dân phải quay về canh tác thủ công giống như hàng trăm năm trước, thậm chí dùng bò thay cho máy cày. Trong bối cảnh đó, gạo, một thực phẩm thiết yếu trong bữa ăn của Cuba, thường được ăn kèm với đậu đen, và đây trở thành một bài toán rất nan giải. Với dân số khoảng hơn 11 triệu người, Cuba cần khoảng 700.000 tấn gạo mỗi năm, nhưng sản lượng nội địa của họ thì đáp ứng chưa đầy một nửa, phần còn lại phải nhập khẩu, và Việt Nam cũng hỗ trợ rất nhiều. Đến đây thì lại có một câu hỏi nữa được đặt ra, ngày xưa không trồng lúa thì bây giờ trồng cũng được chứ sao? Bởi vì ngoài những hạn chế về địa lý, còn có yếu tố kinh tế và văn hóa. Như đã nói thì lệnh cấm vận khiến Cuba thiếu hụt nghiêm trọng vật tư nông nghiệp, từ phân bón hóa học đến phụ tùng máy móc. Trong khi đó, Việt Nam về hỗ trợ cho nông nghiệp thì cực kỳ phát triển. Cuba thì gần như phụ thuộc hoàn toàn vào nhập khẩu, và các nguồn này bị hạn chế bởi cấm vận. Giờ mà ruộng cứ thử không có phân bón, không dùng thuốc trừ sâu mà không có máy móc là biết ngay
Năng suất lúa của Cuba vì thế cực kỳ thấp. Họ cũng thiếu những giống lúa tốt, không có kỹ thuật canh tác và không cơ giới hóa. Hơn nữa, Cuba cũng không ưu tiên vào nông nghiệp. Họ ưu tiên những ngành như là du lịch, xuất khẩu xì gà và y tế để mà kiếm ngoại tệ thay vì đầu tư mạnh vào trồng cây lúa. Một lĩnh vực đòi hỏi thời gian và sự kiên nhẫn. Về văn hóa, trong khi lúa rất quen thuộc với Việt Nam là linh hồn của nền văn minh, thì ở Cuba, người dân quen trồng những loại cây ít phụ thuộc hơn vào nước như là đậu đen hay là ngô. Những yếu tố này kết hợp với địa lý không thuận lợi đã khiến Cuba khó có thể phát triển được lúa gạo như Việt Nam. Và đây chính là lúc Việt Nam bước vào câu chuyện, mang theo giống lúa và kinh nghiệm từ những cánh đồng lúa nước để giúp người bạn ở tận Caribe. Mối quan hệ giữa Việt Nam và Cuba không chỉ là ngoại giao mà còn là một vòng tròn nghĩa tình sâu sắc. Trong những năm chiến tranh, Cuba đã gửi bác sĩ, kỹ sư, viện trợ để xây dựng bệnh viện Đồng Hới, khách sạn Thắng Lợi cho Việt Nam. Giờ đây khi Cuba đối mặt với khó khăn, Việt Nam đáp lại bằng cách chia sẻ lúa gạo và quan trọng hơn, chia sẻ kinh nghiệm, chia sẻ cách trồng lúa. Từ năm 2003, Việt Nam đã bắt đầu chương trình hợp tác sản xuất lúa gạo với Cuba với mục tiêu là không chỉ tăng sản lượng mà còn giúp họ tự chủ được lương thực. Dự án này trải qua 5 giai đoạn và hiện tại đang ở giai đoạn thứ 5, giai đoạn cuối cùng, với tham vọng đưa diện tích trồng lúa ở Cuba lên 200.000 ha, đạt năng suất bình quân 6 tấn trên 1 ha và đáp ứng phần lớn nhu cầu gạo của người dân Cuba. Việt Nam đã mang đến Cuba những giống lúa cao sản đạt năng suất cao, gấp 3-4 lần năng suất trung bình của Cuba. Đặc biệt, giống lúa CT16 đã được Cuba công nhận là giống quốc gia và được nhân rộng khắp các tỉnh. Để khắc phục hạn chế về địa lý của Cuba, thì công ty Agri VMA của Việt Nam đã đầu tư lớn vào cải tạo hạ tầng của Cuba, san phẳng hàng ngàn hecta ruộng bằng những công nghệ mới nhất, đào hàng nghìn km đường nội đồng và xây hàng nghìn km mương dẫn nước, biến những vùng đất khô cằn ở những tỉnh vốn khó khăn của Cuba trở thành những cánh đồng lúa xanh mướt. Những hệ thống mương này đã giúp giải quyết phần nào vấn đề thiếu nước và đưa nước từ các hồ chứa và giếng ngầm đến từng thửa ruộng tại Cuba. Việt Nam cũng phần nào đó cung cấp máy gặt đập liên hoàn, máy gieo xạ chính xác và khôi phục nhà máy sấy xay của Cuba sau một cơn bão, giúp giảm thất thoát sau thu hoạch và tăng năng suất lao động của Cuba lên gấp nhiều lần. Hàng chục, hàng trăm chuyên gia và kỹ sư của Việt Nam đã sang Cuba, tổ chức những buổi huấn luyện cho nông dân, cho những kỹ thuật viên, chia sẻ kinh nghiệm từ cách quản lý nước như thế nào, bón phân như thế nào, dự báo sâu bệnh như thế nào. Đây là những bí quyết làm nên thành công của lúa gạo Việt Nam. Dự án này còn mang ý nghĩa sâu sắc hơn cả kinh tế. Nó là biểu tượng của tình hữu nghị Việt Nam-Cuba. Từ những cánh đồng lúa nước ở Việt Nam thì Việt Nam đã mang kiến thức của mình, mang kinh nghiệm của mình, mang tình cảm của mình, mang hạt lúa vượt qua đại dương, giúp những đồng bằng khô cằn của Cuba xanh màu lúa mới. Dù đã đạt được nhiều thành công, nhưng Cuba vẫn đối mặt với nhiều thách thức. Mà có lẽ chúng ta phải nhìn nhận công tâm rằng thách thức lớn nhất đến từ chính họ, chứ không phải từ những sự cấm vận. Một trong những đặc điểm lớn nhất ở Cuba đó là kinh tế thời bao cấp. Bao cấp là gì? Là hệ thống trả lương theo kiểu cào bằng. Người lao động trong các nông trường quốc doanh, hợp tác xã hay xí nghiệp nhà nước đều nhận lương cơ bản hàng tháng do nhà nước ấn định, gần như không thay đổi kể cả khi sản lượng tăng hay là giảm. Bạn tưởng tượng như thế này, một người nông dân trồng lúa ở Cuba, dù một vụ lúa thu được bao nhiêu tấn thì cuối tháng vẫn nhận mức lương khoảng vài trăm peso Cuba cố định và nó không thay đổi. Khi mà làm tốt hay là làm không tốt mà mức lương không thay đổi thì cũng giống như bao cấp của Việt Nam ngày xưa. Đầy đồng, đầy lúa, đầy nông dân nhưng vẫn thiếu ăn. Khi không có mối liên hệ rõ ràng giữa năng suất cá nhân và thu nhập, người lao động sẽ rơi vào trạng thái cố mà làm cho xong thôi. Nếu mà mình cố gắng gấp đôi mà vẫn lĩnh đúng từng ấy tiền, còn mấy vật tư cần thiết nhà nước đã lo hết thì tội gì phải làm nhiều. Kết quả là năng suất lao động thường bị kéo xuống mức vừa đủ hoàn thành chỉ tiêu, không ai mặn mà để mà tạo ra một năng suất lao động tốt hơn. Ai chạy nhanh hay là chạy chậm đều được nhận lượng lúa gạo bằng nhau, nên nhiều người chọn thôi cứ làm nhẹ nhàng để giữ sức cho những công việc khác có lợi hơn, hoặc đơn giản để nghỉ cho nó khỏe. Cuba cũng đang sống trong hệ thống tem phiếu hơn nửa thế kỷ. Nó tạo ra một thói quen rất đặc trưng ở nước này, hài lòng với mức sống cơ bản. Hàng tháng mỗi gia đình được nhà nước đảm bảo một lượng gạo, một lượng đường, một lượng đậu, một lượng dầu ăn, một lượng muối, đủ để không bị đói. Dù nó không phải là quá phong phú, nhưng cảm giác ít nhất mình sẽ không chết đói đã ăn sâu vào suy nghĩ của nhiều thế hệ. Chính điều này đã tạo thành một ngưỡng an toàn trong tư duy. Chỉ cần đảm bảo đủ phần tem phiếu, cộng thêm vào đó có sẵn hoặc đổi trác với hàng xóm là coi như ổn. Ở Việt Nam thời đổi mới, ai buôn bán giỏi hoặc làm thêm sẽ có nhà cao, cửa đẹp, xe tốt. Còn ở Cuba, cho tới gần đây, bạn có làm gấp đôi thì khó mà có đời sống được tốt hơn.
Hệ quả là người nông dân trồng lúa hay người công nhân ở nhà nước thường duy trì trạng thái ở mức lao động chỉ đủ chi tiêu, không quá hăng hái vượt mức, và người nông dân Cuba có lẽ một phần họ không phát triển mạnh nông nghiệp cũng vì yếu tố này. Để thay đổi tâm lý này thì rõ ràng phải một là hành trình dài, khi mà cải cách kinh tế mở cửa sẽ tạo ra nhiều cơ hội để người dân mong muốn làm việc nhiều hơn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt từ bình luận viên Hải Thanh Story. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.